một chiến dịch quy mô lớn nhất từ trước tới nay. Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn và xoa dịu nỗi đau nửa thế kỷ. Mỗi người đều có thể là một chiến sĩ tìm kiếm để những anh hùng liệt sĩ được trở về. Thân nhân gia đình các liệt sĩ, các tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước nếu có thông tin về nhân chứng, nơi chôn cất, kỷ vật hoặc manh mối liên quan đến liệt sĩ, mộ liệt sĩ, hãy gọi về tổng đài 1800 8022 miễn phí cước và 0965 001 222 hoạt động 24/7 hoặc chia sẻ qua fanpage chính thức Chiến dịch 500 ngày đêm. Hồ sơ giấy xin gửi về địa chỉ chương trình Đi tìm đồng đội, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội, số 165 Xã Đàn, phường Đống Đa, Hà Nội. Chung tay tìm kiếm để không một sự hy sinh nào bị lãng quên, để mọi người lính đều được trở về.